Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Thiên Bảo các chủ đã xuất hiện cùng Lãnh Kiếm tiên sinh, thế lực vô cường khiến cho đám người Lãm Kim Lâu và Ám Ảnh Các phải rút lui ngay lập tức. Thấy thế, Bảo Linh Nhi lên tiếng, cha, người cứ để bọn họ đi như vậy sao? Bảo chủ lúc này nhìn Bảo Linh Nhi và nói rằng, Linh Nhi, bọn hắn căn bản không dám động tới con, yên tâm thôi, lần này chúng ta chiếm được 72 hòn đảo, không phải là một việc tốt sao? Bảo Linh Nhi vẫn không bằng lòng, cô ta nói, nó chỉ có lợi ích cho việc buôn bán của người thôi, con nhất định phải nói cho má biết. Đến cuối cùng, Bảo chủ cũng đành thuận theo ý của nàng, đừng, như vậy đi, hôm nay 3 hòn đảo Luận đảo, Bà La đảo, Quỷ Khô đảo có ý định phá hủy Thiên Bảo các và muốn tấn công ta sẽ tiêu diệt 3 người đó, được không? Lời nói vừa dứt, Lãnh Kiếm vung tay có thanh kiếm lên, một cỗ khí tức trong nháy mắt bao trùm 3 người kia. Lúc này, Bảo Linh Nhi lại kêu lên, tại sao phải làm như vậy? Lấy mạng bọn họ cũng đâu có được lợi ích gì. Câu nói đó khiến cú đánh của Lãnh Kiếm tiên sinh dừng lại. Sau đó, Bảo chủ lên tiếng, đã như vậy thì quyền mua bán 72 hòn đảo sẽ giao cho con phụ trách và cai quản. Nếu có ai dám bất đồng ý kiến, ta sẽ không để yên. Nghe được lời này, Bảo Linh Nhi vui mừng, cha đã nói đấy nhé. Bảo chủ lúc này lại quay về hướng Mục Vân và Diệp Thu, ông ta khách khí nói, vị này chính là Mục Văn huynh đệ phải không? Đa ta ngươi đã cứu mạng Thiên Bảo các ta. Thật không ngờ vị huynh đệ tuổi còn trẻ như vậy đã lĩnh ngộ được kiếm tâm, thu phục được mấy người cường giả kia, rất đáng ngưỡng mộ. Thấy thế, Mục Vân khiêm tốn đáp lại, Bảo chủ khách khí quá rồi. Nhưng Lãnh Kiếm đứng cạnh cũng nhẹ giọng nói, 4 thành kiếm tâm quả thật cũng không tầm thường, rất lợi hại. Nhận ra được điều này, Diệp Thu vội vàng chắp tay đáp, đa tạ tiền bối đã khen ngợi. Chỉ là Lãnh Kiếm và Bảo chủ vô cùng ngạc nhiên, không nghĩ Diệp Thu cũng sẽ đối xử cũng kính như vậy. Sau đó, Bảo chủ liền nói, Mục Vân, ngươi quả nhiên là tài năng vô cùng, đúng là nhân trung long phượng, khó trách tại sao hoàng đế lại tự tay đối phó với ngươi. Nghe vậy, Mục Vân sững sờ, hắn đáp lại, xem ra Bảo chủ biết rất nhiều tin tức nhỉ. Bảo chủ cũng mỉm cười thành thật, Thiên Bảo các tuy không chú tâm vào cập nhật tin tức, nhưng tôi vẫn biết được một số thông tin. Bất quá, Mục Vân huynh đệ, tuy rằng hiện tại ngươi có cường giả này đi cùng, nhưng Thánh Tước môn cùng Cửu Hàn Thiên cung vẫn có cách đối phó với ngươi, hay là cùng gia nhập Thiên Bảo các như thế nào? Nghe đến lời này, Mục Vân có chút kinh ngạc, gia nhập vào Thiên Bảo các sao? Ở phía đối diện, Bảo Linh Nhi hai tay nắm chặt lại, vẻ mặt của cũng lộ ra mong muốn đấy. Thấy thế, Mục Vân lên tiếng, Bảo chủ đang giỡn phải không? Ta vốn là cận vệ riêng của Bảo tiểu thư, làm sao có thể? Bảo chủ lúc này cũng cười nói rằng, hảo, rất tốt. Mục huynh đệ yên tâm, cùng ta vào Thiên Bảo các thì Thánh Tước môn, Cửu Hàn Thiên cung hay ai muốn đối phó với ngươi đều phải sợ. Ngươi hãy đi cùng Bảo Linh Nhi để xử lý một số công việc của 72 hòn đảo nhé. Đến đây là hết tập 329 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.